Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cuộc Sống New York. Mình muốn chia sẻ với các bạn một chủ đề mới, đó là làm nhà hàng ở Mỹ khi mới qua này sẽ như thế nào. Vì đây là kinh nghiệm của bản thân, mình cũng đã có cơ hội làm việc với nhà hàng Mỹ cũng như nhà hàng Việt Nam. Thì nói về khâu xin việc, trước tiên nhà hàng Mỹ khi mà mình muốn xin vào làm thì họ hay đăng online trên mạng những website tìm việc làm như vậy đó, thì mình lên mình xem rồi mình coi họ sẽ ghi ra sẵn là điều kiện họ cần là gì, như thế nào, rất là rõ ràng. Và nếu mà ok thì họ sẽ đặt lịch hẹn phỏng vấn mình, rồi trong cuộc phỏng vấn đó thì họ sẽ xem mình có thích hợp hay không, rồi nếu mà đi tiến tới thì điêu lương rồi này nọ là đó. Còn nhà hàng Việt Nam nha, thì quen biết thì mình xin vô mình làm cũng được, họ hỏi thẳng trực tiếp với chủ, rồi đôi khi trên báo Việt Nam, cộng đồng người Việt mình có đăng lên quảng cáo. Thời gian làm việc ở Mỹ này người lao động rất là được bảo vệ, kiểu như là một ngày làm đúng 8 tiếng thì trong 8 tiếng đó phải được nghỉ giải lao 30 phút. Thì cái chỗ lúc trước mình có làm thì khi mình làm đúng 4 tiếng thì mình sẽ đi xuống căng tin, mình vô căng tin mình ăn trưa thì mình phải lăn tay, mình phải scan cái vân tay của mình vô thì nó mới record, hệ thống nó mới lưu lại là mình vô ăn trưa lúc mấy giờ. Và mình khi mà mình ăn trưa xong á, mình cũng phải scan cái vân tay của mình để mình biết là mình đã ăn trưa xong, mình quay lại ca. Còn ở Việt Nam á, thì khi nào rảnh thì mới được ăn trưa, buổi trưa giãn khách ok thì 2 người 3 người chia ra ăn trưa, người này ăn trước rồi người kia ăn sau. Vì làm việc theo ca cho nên ở nhà hàng Mỹ thì họ sẽ tính tiền lương theo giờ, rồi sẽ cộng với tiền tip là tiền cò đó các bạn. Thì ở Mỹ này nó có hai loại tiền cò, là tiền cò của tiền khách cho tiền mặt và khách cho vào thẻ. Thì cái đó thì mình đều phải khai thuế hết, tiền tip mình đều phải khai thuế hết. Tiền lương thì thông thường thì mỗi tiểu bang sẽ có một mức lương căn bản thấp nhất, sẽ có một mức lương quy định thấp nhất cho người lao động, tùy vào cái tiểu bang đó, quy định của tiểu bang đó. Thì mình còn nhớ là cái nhà hàng Mỹ hồi trước mình làm thì tiền lương căn bản là chỉ có khoảng 5 đồng 25 một giờ. Tuy nhiên cái tiền tip của họ khi mà vào nhà hàng Mỹ mình ăn đó các bạn, thì người ăn phải ít nhất tip cho người phục vụ của mình ít nhất phải 15% trên tổng cái bill, hoặc có nơi họ sẽ tip 18%. Thì đó là cái quy định khi vào nhà hàng Mỹ. Còn nếu mà có những nhà hàng, nếu mà mình đi trên 6 người, một nhóm 6 người thì họ sẽ tự động họ tính cái phần tiền tip vào trong bill luôn cho mình, nếu mà mình đi group nhiều người. Còn của bên nhà hàng Việt Nam thì mình làm theo ngày, họ tính lương theo ngày nha các bạn. Những chỗ mình làm thì họ tính lương theo ngày. Cái mức lương ngày thì tùy vào mỗi tiểu bang và cái khu vực đó nó sẽ như thế nào. Nhưng mà cái thời mình làm là hình như khoảng 35 đồng một ngày, 40, không có tới 50 đâu, 35, 40, 10 tiếng hoặc là 11 tiếng. Đa số nhà hàng Việt Nam là mở cửa từ 11 tiếng tới 12 tiếng, hoặc là đôi khi mình phải tới sớm hơn để mình set up, thì nó sẽ khoảng hơn 12 tiếng đồng hồ. Tiền tip thì đa số là họ là tiền tươi. Tiền tươi có nghĩa là ngày hôm đó có nhiêu chia luôn trong ngày, không có còn đợi, không có cần phải kết sổ giống như bên nhà hàng Mỹ rồi chia ra sau. Nhà hàng Việt Nam là mì ăn liền, người ta gọi là vậy, mì ăn liền, có nhiêu xào liền luôn. Sáng đi làm xong chiều về có tiền tươi luôn, không cần đợi. Khi mà làm việc cho Mỹ thì thường công ty họ sẽ trả bảo hiểm cho mình. Tiền lương mình rảnh ra mình sẽ trả tiền, đóng cho tiền social, mình đóng tiền thuế, rồi họ sẽ có luôn bảo hiểm cho mình. Còn Việt Nam thì mấy cái đó các bạn phải tự xử. Về phần công việc, khi mà làm ở với nhà hàng Mỹ thì nhân viên phục vụ
chỉ chú trọng về những việc liên quan đến nhân viên phục vụ. Ví dụ như mình phải fill nước sauce, những chai ketchup, chuẩn bị những dụng cụ cho món chính như là dao, nĩa, rồi chuẩn bị trà, cà phê, lấy order, rồi những cái yêu cầu về khách có thắc mắc về những món ăn hay là vấn đề gì trong bữa ăn lúc đấy, trong ca. Còn về nhà hàng Việt Nam á, thì bên cạnh những công việc như mình vừa kể vừa rồi á, thì mình còn kiêm luôn là dọn dẹp vệ sinh tới cuối ca. Ví dụ như là mình phải quét nhà, lau nhà, rồi đổ rác, dọn vệ sinh toilet. Còn một ưu điểm của nhà hàng Việt Nam là khi xin vacation, xin nghỉ vacation. Vì khi làm cho nhà hàng Mỹ á, họ yêu cầu mình phải làm đủ 1 năm thì họ mới cho vacation. Nhưng mà cái vacation của họ là chỉ được khoảng 2 tuần, hoặc là nhiều lắm thì họ sẽ duyệt cho mình 3 tuần, với điều kiện là mình phải xin trước nha. Tuy nhiên đối với nhà hàng Việt Nam á, mình cũng xin trước, nhưng mà cái thời gian họ cho mình nghỉ có thể là lên đến 2 tháng, 3 tháng hoặc là thậm chí lên 6 tháng. Video này mình chỉ muốn chia sẻ cho các bạn biết về những điểm khác biệt giữa nhà hàng Mỹ và nhà hàng Việt Nam. Đương nhiên, khi qua nước ngoài thì thời gian đầu sẽ là một thời gian rất khó khăn cho tất cả mọi người để thích nghi, và đồng thời cũng học tập ngôn ngữ của nước bản địa. Thì bên cạnh đó, nhà hàng Việt Nam cũng là một sự lựa chọn tốt bên cạnh nghề nail, có thể giúp cho chúng ta trang trải và hỗ trợ chúng ta về kinh tế trong thời gian đầu. Cảm ơn mọi người đã quan tâm theo dõi video. Đừng quên like và subscribe kênh của mình nhé. Chúc các bạn cuối tuần vui vẻ.